Gấu ăn trăng, truyền thuyết dân gian về nguyệt thực. Ngày xưa, người ta tin rằng mặt trăng tròn sáng trên bầu trời là do thần linh ban tặng để soi sáng cho con người vào ban đêm. Mỗi khi trăng lên cao, ánh sáng dịu dàng lan tỏa khắp nơi, khiến cảnh vật trở nên huyền ảo và yên bình. Nhưng có những đêm kỳ lạ, mặt trăng đang sáng tỏ bỗng dần dần mờ đi, rồi chuyển sang màu đỏ sậm hoặc bị che khuất một phần. Dân làng hoang mang, lo sợ không biết chuyện gì đang xảy ra. Một cụ già trong làng thì thầm: Không ổn rồi, chắc chắn con gấu khổng lồ đang nuốt mặt trăng. Mọi người xôn xao. Gấu ăn trăng sao? Chúng ta phải làm gì đây? Truyền thuyết kể lại rằng, từ xa xưa có một con gấu to lớn sống trên trời. Mỗi khi đói bụng, nó lại ngước lên và nhìn thấy mặt trăng tròn trịa lơ lửng giữa bầu trời. Nhìn trăng giống như một chiếc bánh ngon lành, gấu không thể cưỡng lại được cơn thèm ăn. Nó liền há miệng cắn một miếng trăng, khiến ánh sáng dần dần biến mất. Dân làng nhìn lên trời, thấy mặt trăng mờ dần thì càng hoảng sợ. Một người hét lên: Mau đánh trống, khua chiêng đi. Chúng ta phải làm cho con gấu sợ mà nhả trăng ra. Thế là mọi người trong làng cùng nhau gõ trống, khua chiêng, đập nồi niêu xoong chảo thật lớn. Tiếng động vang dền khắp nơi. Trên trời, con gấu giật mình, nhai dở một miếng trăng liền ngừng lại, nheo mắt nhìn xuống. Cái gì mà ồn ào thế này? Nhưng vì trăng quá ngon, gấu lại tiếp tục cắn thêm một miếng nữa. Dân làng càng làm ầm ĩ hơn. Hãy hò hét lớn hơn đi, đánh trống mạnh hơn nữa. Lúc này, con gấu cảm thấy khó chịu vì những âm thanh quá lớn. Nó gầm gừ: Ồn ào quá. Được rồi, ta không ăn nữa. Nói xong, nó nhả trăng ra và bỏ đi, để lại mặt trăng tròn sáng trở lại trên bầu trời. Một cụ già trong làng mỉm cười nói: Các con thấy không? Khi đoàn kết lại, chúng ta có thể đánh đuổi cả một con gấu khổng lồ. Đó là sức mạnh của cộng đồng. Một đứa trẻ tò mò hỏi: Nhưng nếu lần sau gấu quay lại thì sao ạ? Cụ già vuốt râu cười: Chỉ cần chúng ta không sợ hãi và cùng nhau hành động, không có điều gì có thể làm chúng ta gục ngã. Hãy luôn nhớ rằng sức mạnh lớn nhất chính là sự đoàn kết. Từ đó, mỗi khi nguyệt thực xảy ra, dân làng tin rằng con gấu lại đang cố ăn trăng. Họ liền gõ trống, khua chiêng, đốt đuốc để xua đuổi con gấu, giúp mặt trăng thoát khỏi móng vuốt của nó. Dù ngày nay khoa học đã giải thích hiện tượng nguyệt thực là do mặt trăng bị bóng của trái đất che khuất, nhưng truyền thuyết về gấu ăn trăng vẫn còn được lưu truyền, trở thành một phần trong văn hóa dân gian của nhiều vùng miền. Bài học cho bé. Câu chuyện không chỉ giải thích hiện tượng nguyệt thực mà còn mang đến nhiều bài học sâu sắc. 1. Sức mạnh của cộng đồng. Dân làng đã cùng nhau tạo ra tiếng động lớn để xua đuổi con gấu, thể hiện sự đoàn kết và niềm tin rằng khi cùng nhau hành động, họ có thể vượt qua những điều đáng sợ. 2. Trí tưởng tượng phong phú của con người. Trước khi có khoa học, con người đã tạo ra những câu chuyện thú vị để giải thích các hiện tượng thiên nhiên. Điều này cho thấy sức sáng tạo và niềm tin của con người thời xưa. 3. Truyền thống và văn hóa dân gian. Dù khoa học phát triển, những câu chuyện cổ vẫn mang giá trị văn hóa và giúp thế hệ sau hiểu về suy nghĩ, tín ngưỡng của tổ tiên. 4. Không sợ hãi trước khó khăn. Dân làng có thể đã sợ hãi khi thấy trăng dần biến mất, nhưng họ không hoảng loạn mà cùng nhau tìm cách giải quyết vấn đề. Trong cuộc sống, thay vì lo lắng, hãy bình tĩnh đối mặt với thử thách. Vậy là câu chuyện đến đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết câu chuyện gấu ăn trăng. Đây không chỉ là một truyền thuyết dân gian thú vị mà còn mang đến những bài học quý giá về sự đoàn kết, lòng dũng cảm và trí tưởng tượng phong phú của con người. Nếu bạn thích câu chuyện này, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh để đón xem nhiều câu chuyện hấp dẫn hơn nữa. Và đừng quên để lại ý kiến của mình dưới phần bình luận nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.